đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Ở trong giới, Dương Tử luôn luôn được chào đón, bất kể là diễn viên hay đạo diễn đã từng hợp tác với cô đều đánh giá rất tốt về cô. Một mặt là chính bản thân Dương Tử mang theo chút vượng khí, một mặt là do mấy năm nay cô nổi tiếng về sự chuyên nghiệp và khiêm tốn. Dương Tử tuy vào nghề sớm có thể làm tiền bối của rất nhiều người bây giờ, nhưng là cô không bao giờ ra vẻ làm cao. Dương Tử định vị rất rõ ràng vị trí diễn viên trẻ của mình, luôn rất lễ phép với các tiền bối trong nghề. Dương Tử đang tiếp xúc cả phim cổ trang và hiện đại chính kịch, hiện tại độc thân, liều mình vì sự nghiệp. Dương Tử muốn lấy giải thưởng, với diễn xuất của cô ấy thì khả năng có giải cao, nhưng khuyết điểm là nhan sắc lúc cao lúc thấp khiến nhiều người cảm thấy cô ấy không thời thượng. Cô ấy bây giờ muốn tập trung giành được giải thưởng, nên đã bỏ hết mấy show giải trí với vai trò khách mời cố định. Dương Tử giờ chọn kịch bản sẽ xem xét thành viên, bối cảnh của tổ sản xuất phim liệu có thể lấy được giải thưởng hay không. Mặc dù nhan sắc Dương Tử không thuộc hàng đẹp nổi bật trong showbiz, nhưng không hiểu tại sao cô ấy đứng cạnh ai cũng có thể tạo ra cảm giác couple. Dương Tử được giới chủ lưu yêu thích bởi vì rất nhiều người đã nhìn thấy quá trình trưởng thành của cô ấy, tin tức tiêu cực không nhiều. Điểm đen duy nhất bị cấp trên ghim là chuyện tranh phiên trong Thanh Châm Hành. Trong giới cũng xem trọng sự nghiệp của cô ấy trong năm nay. Quãng thời gian còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn. Nữ bác sĩ tâm lý đều có khả năng bạo, gần đây tham gia nhiều hoạt động. Hình ảnh lộ ra cho thấy trạng thái của cô ấy đã được điều chỉnh rất tốt. Cao tầng của Quách gần đây lại giúp Dương Tử lấy được cơ hội tiếp xúc với hai tài nguyên cao cấp. Báo cáo thường niên của Hoang Thụy gần đây không khả quan lắm, rất nhiều phim rating không đạt kỳ vọng, nền tảng phát sóng lẫn đài truyền hình đều không muốn thanh toán cho. Lần này Hoang Thụy quyết tâm kéo Dương Tử về cứu trận. Chờ xem Dương Tử có cùng với Trầm Hương Như Tiếc mà ngăn được cơn sóng dữ không. Mối quan hệ giữa Dương Tử và Hoàng Tử Thao rất bình thường, lúc riêng tư cũng không có liên lạc gì cả. Việc Dương Tử và Hoàng Tử Thao tương tác chỉ là hiệu ứng của chương trình, mối quan hệ của hai người không tốt như trước ống kính. Dương Tử luôn coi Hoàng Tử Thao như em trai, nếu muốn họ phát sinh quan hệ nam nữ thì không thể nào. Gần đây không hiểu sao trong giới luôn có người 5 lần 7 lượt muốn tác hợp cô ấy cho Hoàng Tử Thao. Mặc dù Dương Tử đã nhiều lần bày tỏ thái độ nhưng người kia vẫn cứ phớt lờ cô ấy. Ngày này cố chấp tin rằng tình cảm có thể vun đắp, vậy nên cứ tiếp tục tác hợp họ với nhau. Có đoàn làm phim muốn Dương Tử và Lý Hiện hợp tác lần 2, tuy nhiên cả hai người họ đều không muốn bị buộc chặt lại với nhau nữa. Hiện tại mối quan hệ giữa họ cũng không tốt lắm. Trước đây từng còn có tư bản cố ép Lý Hiện và Dương Tử hợp tác lần 2 nhưng cũng không thành công. Lý Hiện và Dương Tử tái hợp trong một tiết mục của CCTV, nhìn hai người đứng cạnh nhau fan couple vui hơn ăn Tết. Cũng có nhiều người đặt câu hỏi họ có thể hợp tác tiếp không? Thành thật trả lời là rất khó. Tuy đoàn đội hai bên không né tránh chuyện hợp tác tiếp nhưng giờ hai người đều là lưu lượng tuyến một. Nếu không có đại chế tác đầu tư khủng thì rất khó mời cả hai tham gia. Lý Hiện bây giờ muốn chuyển mình qua màn ảnh rộng. Mọi người đều biết địa vị bên movie cao hơn drama, đoàn đội anh ấy cũng không tha thiết nhận phim truyền hình lắm. Tài nguyên hiện tại anh ấy đang tiếp xúc phần lớn là phim chính kịch, phim lưu lượng các sờ cao anh ấy cũng không nhiệt tình tiếp xúc. Thanh Châm Hành từ sắp lên sóng chỉ sợ lại trở về trạng thái xếp hàng chờ. Thời gian chiếu của bộ phim này e rằng lại rơi vào trạng thái không xác định nữa rồi. Xem ra Ngô Diệt Phàm thật sự đã liên lụy Dương Tử rồi. Thanh Châm Hành giờ không chiếu được, phía nam chính ngầm muốn hắt nước bẩn lên người Dương Tử, mỉa mai cô xui xẻo mới khiến bộ phim này thất bại. Ekip Dương Tử tức điên lên luôn rồi. Ekip cô giờ vận dụng mọi mối quan hệ đẩy mấy bộ phim đang nằm trong kho của Dương Tử lên để được phát sóng, không thèm quan tâm đến bộ phim này nữa. Trọng tâm tuyên truyền hiện tại của Dương Tử đều đặt lên nữ bác sĩ tâm lý. Thanh Châm Hành không có cách nào phát sóng vào tháng 8, cô ấy đã lâu rồi không có tác phẩm phát sóng, cô ấy cũng không tiêu tốn sức lực vào bộ phim nào đó nữa. Thanh Châm Hành đã bồi thường tiền cho Dương Tử, bộ phim này quả thực thảm, hiện tại đã lỗ rất nhiều tiền. Dương Tử rất có chủ kiến khi chọn kịch bản, cô ấy còn rất thích dòng phim cổ trang tiên hiệp nữa, cho dù dạng phim có chút giống nhau nhưng cô ấy vẫn nhận. Dương Tử muốn nhận một bộ cổ trang tiên hiệp, đoàn đội không muốn cô ấy nhận nhưng bản thân cô ấy thì rất có hứng thú. Bộ phim này dự tính tháng 2 năm sau khai máy, Trường Tương Tư của Đồng Hoa sắp quay rồi. Trước đây bản quyền nằm trong tay Ra Hành, nhưng vẫn chần chừ không quyết định. Bây giờ bản quyền hết hạn, nhà sản xuất cũng đổi người, nữ chính từ Trúc Tự đang đổi thành Dương Tử. Hiện tại đang tìm kiếm nam chính, bên phía nhà sản xuất đề cử mấy tiểu sinh nhưng cô ấy không hài lòng. Thực ra đầu năm, quãng thời gian còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn,
đã lấy được giấy phép phát sóng nhưng vì Tencent vẫn luôn chờ đài soài xếp lịch cho nên mới không tuyên truyền. Hiện tại thời gian dự định chiếu vẫn là kỳ nghỉ hè, đề tài bộ này cũng hợp gu giới trẻ nên chiếu kỳ nghỉ hè là hợp lý nhất. Nếu bộ này chiếu, diễn viên sẽ đi không ít các show để tuyên truyền. Bởi vì cả Tencent và Mango đều rất coi trọng bộ này, khi chiếu sẽ không thiếu đề tài và nhiệt độ. Bộ phim Nữ bác sĩ tâm lý của Dương Tử và Tỉnh Bách Nhiên chiêu thương vô cùng thuận lợi, trong thời gian ngắn đã chiêu xong, bây giờ đoàn phim đang đợi xếp lịch chiếu, Đài Hoa Quả cũng rất coi trọng phim này, cố ý không để phim phải xếp hàng mà có thể chen ngang phát sóng, như vậy thì thời gian chiếu của Băng Vũ Hỏa rất có thể sẽ bị ảnh hưởng, phim tồn trong tay Dương Tử rất nhiều, bây giờ sợ nhất là đồng loạt phát sóng, sẽ bị phân tán khán giả rất lớn, phim của Dương Tử muốn chiếu nhưng không được, cứ xếp thành một hàng dài. Hiện tại Dư Sinh Sinh chỉ giáo nhiều hơn được xếp lịch vào giữa hoặc cuối tháng 8, Nữ bác sĩ tâm lý đang đẩy nhanh phần hậu kỳ. Mặc dù hậu kỳ chưa xong nhưng Mangop đã gửi đi xét duyệt, cố gắng để chiếu trong khoảng thời gian từ tháng 8 tháng 10. Tháng 8 năm nay cạnh tranh rất khốc liệt, chỉ là xếp lịch thì cứ xếp thôi, lịch chiếu thật thì không như thế. Nói chung thì lịch chiếu cụ thể chỉ có thể được biết trong vòng một tuần trước khi phim lên sóng bởi vì hiện tại các đài chiếu sẽ xảy ra rất nhiều tình huống khác nhau. Quãng thời gian còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn, đều đã làm hết công tác chiêu thương các kiểu rồi. Nếu thuận lợi sẽ chiếu trên Hồ Nam và Tencent trong tháng 8. Nữ bác sĩ tâm lý sẽ từ 45 tập thành 48 tập. Nếu không có gì bất ngờ xảy ra, phim sẽ chiếu vào cuối tháng 8 này trên đài Hồ Nam và Youku. Manh thám thám án là một trong những chương trình truyền hình thực tế mới làm về chủ đề trinh thám, được chuyển thể từ IP kinh điển, viết tắt của Intellectual Property, tạm dịch sở hữu trí tuệ, với sự góp mặt của dàn khách mời cố định cực khủng, Tôn Hồng Lỗi, Sa Rật, Dương Địch, Hoàng Tử Thao, Tống Á Hiên, Na Anh, Dương Tử. Ở mỗi tập, chương trình sẽ dựa vào một bộ phim truyền hình IP kinh điển bất kỳ để tiến hành dựng lại, cải biên, xuyên không và diễn lại một đoạn trong phim theo cách hài hước. Các khách mời tìm kiếm đầu mối thông qua những điểm khả nghi trong tình tiết câu chuyện và trò chơi, điều tra, tìm ra chân tướng. Ngày 24 tháng 7, số mới nhất của Manh thám thám án đã được phát sóng. Trong tập phát sóng mới nhất, Dương Tử mặc trang phục dành cho công chúa Bạch Tuyết rồi cùng các thành viên còn lại thực hiện thử thách. Khi ngồi trò chuyện cùng nhau, Dương Tử khiến fan cười ngất khi thể hiện thái độ kinh ngạc vì bị súng nước bắn. Từ bàn đối diện, đám người của Hoàng Tử Thao dùng súng nước bắn lén lên người Dương Tử, nhưng do không hay biết chuyện này nên Dương Tử cứ nghĩ cây súng mà cô đang cầm trên tay tự bắn vào người mình. Cụ thể ở phần cuối, tổ chương trình đã phân phát cho mỗi khách mời một cây súng nước. Vừa nhận được súng nước, Hoàng Tử Thao đã lén lút tấn công Dương Tử ngay lập tức. Tuy nhiên, cô nàng lại không hề hay biết điều này, cứ tưởng chiếc súng mình đang cầm tự bắn ngược lại mình. Biểu cảm ngơ ngác, bất ngờ của Dương Tử vô cùng đáng yêu khiến khán giả không khỏi bật cười. Hoàng Tử Thao nhìn thấy cảnh này thì nhận xét ngay rằng, sao chị ấy ngốc thế? Trên mạng xã hội, một số khán giả bày tỏ rằng Dương Tử thật sự đặc biệt, dù bộc lộ dáng vẻ ngốc nghếch nhưng vẫn khiến người xem cảm thấy rất đáng yêu chứ không hề mang cảm giác giả tạo hay cố gắng đóng kịch để câu view. Ngồi phía bên kia, Hoàng Tử Thao tiếp tục trò mèo ban nãy, ra sức trọc ghẹo Dương Tử. Cư dân mạng để lại bình luận, trông cứ như trẻ mẫu giáo vậy, xem ra mối quan hệ của họ thực sự rất tốt. Sau khi trò nghịch ngợm bị Dương Tử phát hiện, Hoàng Tử Thao liền đổ tội cho Tống Á Hiên và Lưu Diệu Văn đang ngồi ngớ người ra bên cạnh, là hai người bọn họ. Tất nhiên, Dương Tử liền nổi giận, đùng đùng, bắn trả không chừa một ai. Tống Á Hiên thì vẫn luôn miệng giải thích với vẻ mặt không thể nào đau khổ hơn, không phải tụi em, là Hoàng Tử Thao bắn đấy. Hoàng Tử Thao thật sự quá ác, tuy nhiên tương tác của anh và Dương Tử trong chương trình lại nhận về phản hồi vô cùng tích cực. Trong những cảnh quay trước đó, cả hai liên tục đấu khẩu với nhau, không ai chịu thua ai, thậm chí Dương Tử còn nhiều lần đuổi theo Hoàng Tử Thao vài vòng để động chân động tay. Sự xuất hiện của họ trong Manh thám án chính là liều thuốc vitamin cười không thể thiếu dành cho khán giả. Bạn nghĩ sao về cặp đôi oan gia ngõ hẹp này?